Thưa quý vị và các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi, nơi chúng tôi tìm hiểu sâu về những lời Phật dạy sâu sắc của đấng giác ngộ. Hôm nay, chúng ta bắt đầu cuộc hành trình khám phá bản thân khi khám phá trí tuệ vượt thời gian, được gói gọn trong câu nói: tham là nguồn gốc của mọi đau khổ. Hãy tham gia cùng chúng tôi trên hành trình biến đổi này khi chúng tôi đi sâu vào những lời dạy của Đức Phật, khám phá chiều sâu của trải nghiệm con người và tìm kiếm chìa khóa dẫn đến sự giải thoát và hạnh phúc lâu dài. Chúng ta hãy cùng nhau mở khóa trí tuệ sâu sắc này và cùng nhau hướng tới một cuộc sống thoát khỏi gông cùm của lòng tham và tràn đầy lòng trắc ẩn, sự mãn nguyện và ý thức, tỉnh thức. Nào, chúng ta hãy bắt đầu đi tìm hiểu nhé. Tham là nguồn gốc của mọi đau khổ. Như Đức Phật đã dạy, lòng tham là một trạng thái tâm lý mà chúng ta dễ dàng rơi vào. Nó là một cơn say mê không chịu dừng lại, một cuộc đua không có điểm dừng mà chúng ta luôn muốn sở hữu và tích lũy thêm. Nhưng liệu có bao giờ đủ? Đó là câu hỏi mà lòng tham không bao giờ trả lời. Lòng tham nó như một cơn gió lốc đi qua tâm hồn, cuốn trôi chúng ta vào vòng xoáy của sự thèm khát và ham muốn. Ta cứ mãi đi tìm kiếm những thứ không tồn tại, những thứ mà ta nghĩ rằng nếu có được sẽ làm cho chúng ta hạnh phúc. Nhưng thật ra hạnh phúc không nằm ở bên kia của một món đồ, một số tiền hay sự thể hiện bên ngoài. Đức Phật dạy rằng lòng tham không chỉ là một cái dãy gọi mà là một trạng thái tâm lý mà chúng ta dễ dàng mắc vào. Chúng ta dường như không bao giờ thấy đủ, không bao giờ thỏa mãn với những gì chúng ta đã có. Và trong cuộc đua vô tận này, chúng ta lạc lối và bị thống trị bởi nỗi đau khổ mà lòng tham mang lại. Từng nhịp thở của lòng tham là những khao khát cháy bỏng, những khát vọng muốn chiếm hữu và kiểm soát. Nhưng Đức Phật đã dạy rằng sự giải thoát không nằm trong việc nhận thêm mà trong việc buông bỏ lòng tham và chấp nhận sự đủ đầy của hiện tại. Chúng ta mới có thể tìm thấy sự an bình và hạnh phúc đích thực. Hãy ngừng cuộc chạy đua, hãy tìm thấy niềm vui đi trong sự đơn giản, trong việc trân trọng và biết ơn những gì chúng ta đã có. Hãy thức tỉnh khỏi cơn mê này và khám phá rằng sự giàu có thực sự không nằm ở ngoài kia mà là một trạng thái tâm hồn mà chúng ta có thể đạt được. Với tư duy từ bi và sự không tham, chúng ta có thể tránh được nỗi khổ vì tham và tìm thấy sự an lạc trong cuộc sống. Hãy để lòng tham tan biến và thấm nhuần tâm hồn bằng sự nhân từ và yêu thương. Chữ tham không chỉ đề cập đến việc muốn sở hữu thêm vật chất, tiền bạc hay tài sản. Nó còn bao gồm sự tham lam về quyền lực, danh tiếng và thứ hạnh phúc bên ngoài. Lòng tham như một ngọn lửa cháy mãi không tắt, luôn đốt cháy và không ngừng, khiến chúng ta mất đi sự bình an và hạnh phúc trong cuộc sống. Đó là một cảm giác không ngừng thèm khát, không bao giờ đủ và không biết dừng lại. Chúng ta bị cuốn vào cuộc đua vô tận, đua tranh và cạnh tranh với người khác để có được những điều chúng ta tin là sẽ mang lại hạnh phúc. Nhưng trong quá trình đó, chúng ta đã bỏ lỡ những khoảnh khắc đáng quý, những giá trị thực sự của cuộc sống. Đức Phật cho thấy sự đánh mất của lòng tham. Nó đã đánh mất đi sự hài lòng, lòng biết ơn và sự tận hưởng của hiện tại. Chúng ta quá mải mê với việc tích lũy và sở hữu, không nhận ra rằng sự hạnh phúc không nằm ở ngoài kia mà nó nằm trong sự chấp nhận và yêu thương bản thân và mọi người xung quanh. Lòng tham tạo ra sự khao khát không đáy, nhưng sự thỏa mãn chỉ là tạm thời. Khi chúng ta đạt được mục tiêu, chúng ta lại tìm kiếm điều mới mẻ và tốt hơn. Đó là vòng xoáy mà lòng tham không bao giờ thoát ra được. Vậy chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải rèn luyện lòng từ bi và không tham để nhìn thấy giá trị thực sự của cuộc sống và tìm thấy sự hạnh phúc trong sự đơn giản và những điều nhỏ bé xung quanh ta. Hãy dừng lại, nhìn xung quanh và thấy rằng sự hài lòng không nằm trong việc có thêm mà nằm trong việc biết ơn những gì chúng ta đã có. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta thường gặp phải những trạng thái tâm lý của lòng tham mà nó mang lại cho chúng ta cảm giác cạnh tranh vô ích, không đủ và luôn so sánh bản thân với người khác. Đó là những trạng thái tâm lý mang đến không chỉ khổ đau và bất an mà còn gây ra xung đột và cảm giác trống rỗng về tinh thần. Chúng ta bị cuốn vào cuộc đua không có điểm dừng,
tìm kiếm những thành công và sự thịnh vượng vật chất. Nhưng liệu thành công đó có thật sự đem lại sự hạnh phúc và an bình cho chúng ta hay không? Đó chỉ là một cảm giác tạm thời, và khi chúng ta đã đạt được, chúng ta lại cảm thấy không đủ và tiếp tục cạnh tranh với người khác. Chúng ta thường so sánh bản thân với người khác và từ đó tạo ra một cảm giác thiếu sót và tự ti. Chúng ta không nhìn thấy những giá trị thực sự của bản thân mà chỉ tập trung vào những gì mà chúng ta không có. Điều này tạo ra xung đột và sự không hài lòng với chính bản thân và dẫn đến cảm giác trống rỗng về tinh thần. Đức Phật cho thấy rằng trong cuộc sống này, chúng ta cần phải giải thoát khỏi những trạng thái tâm lý của lòng tham. Chúng ta cần tập trung vào những giá trị thực sự và biết ơn những gì chúng ta đã có. Chúng ta không cần phải cạnh tranh với người khác, mà hãy tìm thấy ý nghĩa và hạnh phúc trong việc là chính bản thân mình. Hãy để lòng từ bi và không tham trở thành hướng đi cho cuộc sống của chúng ta. Hãy sống một cuộc sống không dựa vào sự so sánh và tích lũy vật chất, mà dựa trên sự biết ơn và lòng nhân ái. Chỉ khi chúng ta thực sự thấu hiểu giá trị thực sự của cuộc sống, chúng ta mới có thể tìm thấy sự hài lòng và an lạc trong tâm hồn. Đức Phật đã đề xuất một giải pháp để vượt qua lòng tham và nỗi khổ vì tham. Đó chính là thông qua việc tu tập và tu dưỡng lòng từ bi, sự nhân hậu và không tham. Đức Phật đã dạy chúng ta rằng sự giải thoát khỏi khổ đau và hình ảnh của lòng tham chỉ có thể đạt được khi chúng ta hiểu rõ và thấu hiểu sự phiêu lưu vô tận của lòng tham và thay thế nó bằng lòng từ bi và sự tỉnh thức. Trên con đường tu tập, chúng ta học cách đối diện với những khó khăn và cám dỗ của cuộc sống. Chúng ta học cách khám phá và hiểu rõ cơn khát khao và sự tham lam trong tâm hồn. Chúng ta không chỉ nhận ra rằng lòng tham là nguồn gốc của mọi đau khổ, mà còn nhận ra rằng nó là một dòng xoáy không có điểm dừng. Chính vì vậy, chúng ta học cách thay đổi quan điểm và hướng tâm hồn mình. Chúng ta thay thế lòng tham bằng lòng từ bi và sự tỉnh thức. Chúng ta học cách yêu thương và chia sẻ với mọi người xung quanh mình, thấu hiểu và thông cảm đối với khó khăn và nỗi đau của người khác. Đường tu tập là hành trình để chúng ta rèn luyện và làm sáng tỏ tâm hồn mình. Chúng ta nhận ra rằng sự hài lòng và an lạc không nằm ở việc tích lũy và sở hữu, mà nằm trong việc thấu hiểu và trân trọng mọi khoảnh khắc của cuộc sống. Đức Phật đã mở ra một con đường để chúng ta vượt qua lòng tham và nỗi khổ vì tham. Đó là con đường của lòng từ bi và tỉnh thức. Hãy dừng lại và nghe lời dạy của Đức Phật để chúng ta có thể tìm thấy sự giải thoát và hướng về con đường của sự an bình và hạnh phúc thực sự. Trong tư tưởng Phật giáo, lòng tham được xem là một trong 3 độc khổ, hay còn gọi là tam thân khổ, những cơn khổ căn bản mà con người phải đối mặt. Lòng tham gắn liền với sự đau khổ và không bao giờ mang lại hạnh phúc lâu dài. Đó là bởi vì lòng tham không bao giờ được đáp ứng đầy đủ, và ngay cả khi chúng ta có được những gì mình mong muốn, nó vẫn không thể giữ lấy chúng. Trong tâm hồn con người, lòng tham trỗi dậy như một ngọn lửa không thể dập tắt. Nó là một thứ khát khao mãnh liệt, luôn đòi hỏi thêm và tích lũy, không bao giờ đủ và không biết đến khi nào dừng lại. Chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy của sự ham muốn và đua tranh, đặt lợi ích cá nhân lên hàng đầu mà không quan tâm đến những hệ quả và khổ đau mà nó mang lại. Chúng ta thấy rằng lòng tham không chỉ liên quan đến việc muốn sở hữu và tích lũy vật chất, tiền bạc hay tài sản. Nó còn bao gồm sự tham lam về quyền lực, danh tiếng và những thứ hạnh phúc ngoại vi. Chúng ta trở nên mù quáng trong sự đua đòi và so sánh với người khác, không nhìn thấy giá trị thực sự của cuộc sống và không biết trân trọng những điều chúng ta đã có. Đức Phật đã dạy chúng ta rằng sự giải thoát khỏi lòng tham và nỗi khổ vì tham chỉ có thể đạt được khi chúng ta hiểu rõ và thấu hiểu sự phiêu lưu vô tận của nó. Chúng ta cần nhìn thấy những hệ quả và khổ đau mà lòng tham mang lại. Chỉ khi chúng ta thấu hiểu và chấp nhận sự không thể mãn nguyện của lòng tham, chúng ta mới có thể thay thế nó bằng lòng từ bi và sự tỉnh thức. Hãy để lòng từ bi và không tham trở thành lối đi cho cuộc sống của chúng ta. Hãy sống một cuộc sống không dựa vào sự so sánh và tích lũy vật chất,
mà dựa trên sự nhân hậu và chia sẻ. Chỉ khi chúng ta giải phóng mình khỏi sự giam cầm của lòng tham, chúng ta mới có thể tìm thấy sự an bình và hạnh phúc thực sự. Để giải thoát khỏi nỗi khổ vì tham, chúng ta cần hướng tâm đến bản chất sâu xa của lòng tham và thấu hiểu rằng sự thỏa mãn tạm thời mà nó mang lại chỉ là một cái bẫy đánh lừa. Đức Phật đã chỉ dẫn chúng ta đi trên con đường bát chánh đạo, trong đó từ bi, nhân từ và không tham được coi là những giá trị cốt lõi để đạt được sự giải thoát. Trên con đường tu tập, chúng ta được khuyến khích nhìn thẳng vào chính lòng tham, không trốn tránh hay phủ nhận. Chúng ta cần nhận ra rằng lòng tham là một trạng thái tâm lý tồn tại trong chúng ta và nó có thể gây ra nhiều khổ đau và bất an. Chỉ khi chúng ta dũng cảm đối diện và thấu hiểu sâu xa bản chất của nó, chúng ta mới có thể vượt qua lòng tham. Đức Phật đã dạy rằng con đường giải thoát khỏi lòng tham và nỗi khổ của nó nằm trong việc tuân thủ bát chánh đạo. Từ bi, sự từ tâm và đồng cảm là một nguyên tắc cơ bản trong việc khắc phục lòng tham. Chúng ta cần hướng tâm đến sự chia sẻ và giúp đỡ người khác, thể hiện tình yêu thương và sẻ chia. Nhân từ, lòng nhân ái và biết ơn giúp chúng ta vượt qua sự tự ái và sự so sánh với người khác. Chỉ khi chúng ta theo đuổi và tuân thủ những giá trị này, chúng ta mới có thể giải thoát khỏi nỗi khổ vì tham. Đó là một hành trình khám phá và chấp nhận bản thân và dẫn đến sự thấu hiểu và sáng suốt về ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Đường tu tập theo lối của Đức Phật chính là hành trình đưa chúng ta tới sự tỉnh thức và sự giải thoát từ lòng tham và nỗi khổ của nó. Phật dạy, trong cuộc sống, chúng ta cần phải biết điều chỉnh lòng tham và nhìn nhận mọi thứ theo một cách tỉnh thức hơn. Chúng ta cần thấu hiểu rằng sự giàu có thực sự không phải là việc sở hữu nhiều vật chất, mà là có thể sống hạnh phúc và hài lòng với những gì chúng ta đã có. Bằng cách áp dụng triết lý Phật giáo vào cuộc sống hàng ngày, chúng ta có thể tránh được nỗi khổ vì tham và tìm thấy niềm vui và hạnh phúc bền vững từ sự tỉnh thức và lòng từ bi. Ý nghĩa chính của việc học và hiểu về chữ tham, lòng tham và nỗi khổ vì tham không chỉ đơn thuần là để chúng ta nhận biết về sự đau khổ và hậu quả của lòng tham, mà còn là để chúng ta có thể đạt được sự giải thoát và hạnh phúc bền vững trong cuộc sống. Đây là một chặng đường gian truân và biết ơn mà chúng ta phải tự mình trải qua và hiểu rõ bằng trái tim và tâm hồn. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta thường mắc kẹt trong vòng xoáy của lòng tham. Chúng ta luôn luôn cảm thấy không đủ và cạnh tranh vô ích với người khác. Nhưng qua việc học và thấu hiểu về chữ tham, chúng ta nhận ra rằng sự thỏa mãn tạm thời mà nó mang lại chỉ là một cái bẫy. Đúng như lời dạy của Đức Phật, để giải thoát khỏi nỗi khổ vì tham, chúng ta cần hiểu rõ và thấu hiểu bản chất vô tận của nó. Từ đó, chúng ta hướng tâm đến những giá trị cốt lõi của bát chánh đạo, từ bi, nhân từ và không tham. Từ bi giúp chúng ta xây dựng lòng từ bi và sẻ chia với người khác. Nhân từ giúp chúng ta thấu hiểu, tha thứ và yêu thương mọi người xung quanh. Không tham là lối sống không dựa vào tích lũy và sở hữu vật chất, mà hướng tới tự do và sự an bình bên trong. Học và hiểu về chữ tham, lòng tham và nỗi khổ vì tham là một quá trình tỉnh thức và hướng về sự tự trọn vẹn. Chúng ta học cách đối mặt với lòng tham, hiểu rằng nó chỉ mang đến nỗi đau và không thể đem lại hạnh phúc lâu dài. Chỉ khi chúng ta nhìn thấy sự phiêu lưu vô tận của lòng tham và thay thế nó bằng lòng từ bi và sự tỉnh thức, chúng ta mới có thể đạt được sự giải thoát và hạnh phúc bền vững trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã xem video của chúng tôi về chủ đề khám phá sâu sắc này về ham muốn, lòng tham và những đau khổ mà chúng gây ra. Cầu mong trí tuệ của Đức Phật tiếp tục hướng dẫn chúng ta hướng tới một cuộc sống có ý nghĩa sâu sắc, lòng từ bi vô biên và hạnh phúc lâu dài. Chúc các bạn bình an và giác ngộ trên hành trình của mình. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.